Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với các clip giới thiệu sản phẩm đồ chơi của Tokyo VM Media Team. Năm 2018 này kỷ niệm 30 năm ngày một bộ Super Sentai mang tính lịch sử Choju Sentai Lightman được phát sóng. Và sản phẩm mình muốn giới thiệu đến với các bạn ngày hôm nay tất nhiên không phải là phiên bản đế Chokin mà là Super Mini Pla Light Robot. Tương tự như Super Mini Pla Daijujin, Super Mini Pla Light Robot được đóng gói trong một hộp trắng đen lớn. Đặc biệt, hình ảnh trên hộp chính là bìa hộp của Candy Toy Mini Pla Lightman thời trước. Bên trong là 3 hộp nhỏ tương ứng với 3 cỗ máy của hợp thể là Sky Machine, Light Machine và Aqua Machine. Thực chất, 3 cỗ máy trên trong phim được gọi với các tên khác là Jet Falcon, Land Lion và Aqua Dolphin. Một điều thú vị mà anh Enishi, người phụ trách mảng Super Mini Pla của dòng Super Sentai đã chia sẻ trên trang Hatena Blog của Bandai Candy rằng vào thời điểm hoàn thành thiết kế phần hộp, vì không chắc chắn rằng cái tên đã được duyệt hay chưa hay là có vấn đề về thương hiệu, nên anh đã quyết định giữ lại cái tên các cỗ máy đúng như trong phần hộp của bản đế Chokin. Ngoài ra, phần hộp của Super Mini Pla Light Robot cũng là một sự kính trọng đối với phiên bản đế Chokin khi giữ lại hầu như toàn bộ thiết kế hộp, kể cả phần tay cầm phía bên hông như thế này. Vào những năm 80, với ý tưởng tạo sự thuận lợi cho trẻ em khi mang hộp sản phẩm về nhà sau khi mua, nên đa số hộp đồ chơi của Super Sentai thời đó đều có một tay cầm để thuận tiện cho việc mang sách. Chúng ta hãy tìm hiểu về cỗ máy đầu tiên, Sky Machine của chú Red Falcon. Xét về nhóm tổng thể, thì phiên bản Super Mini Pla ra dáng một chiếc máy bay phản lực hơn, với phần cánh được làm ngắn lại, góc cánh trước xéo hơn. Phần mắt của Super Mini Pla Sky Machine cũng đã được Bandai sơn sẵn. Phần Falcon Beam được làm từ nhựa xám chứ không phải màu đen, nhưng bù lại đã được làm kín và chi tiết hơn. Bàn chân của Super Mini Pla Sky Machine cũng không thể kéo ra dễ dàng, mà phải tách bắt Falcon Beam ra rồi mới có thể xoay được. Super Mini Pla Sky Machine hoàn toàn không thể trượt được trên mặt phẳng vì không có bánh xe như đế Chokin. Bù lại, chúng ta có một giá đỡ để đặt Sky Machine lên và các bắt tay của hợp thể Light Robot. Sky Machine là cỗ máy có thiết kế chi tiết nhất, nên số lượng decal cũng nhiều hơn hẳn so với hai cỗ máy còn lại. Tiếp theo là cỗ máy Light Machine của chú Yellow Lion. Về form dáng, Super Mini Pla Light Machine nhìn khá thon gọn, trong khi đó đế Chokin thì khá thô. Phần bờm sư tử cũng đã được sơn sẵn, nhưng vì giới hạn kích thước của Super Mini Pla nên chi tiết sơn không tạo được cảm giác sắc nét được như đế Chokin. Tứ chi của Super Mini Pla Light Machine có biên độ cử động không thua kém gì phiên bản đế Chokin. Phần Lion Cannon đã bị đổi từ màu đen sang xám. Việc đổi màu này thực chất là để giữ cho tạo hình của Light Machine sát với phim nhất có thể. Hai khẩu pháo này còn có thể di chuyển lên xuống, thay vì chỉ có thể qua trái, qua phải. Chỉ có điều hai khẩu pháo này không có chức năng bắn đạn như đế Chokin. Một điểm hay ở giá đỡ ban nãy, ngoài Sky Machine ra thì Light Machine cũng có thể sử dụng được. Tiếp đến là cỗ máy Aqua Machine của cô Blue Dolphin, chiến binh nữ màu xanh dương đầu tiên của lịch sử Super Sentai. Các chi tiết được mạ chrome ở bản đế Chokin được thay bằng những bách nhựa xám. Super Mini Pla Aqua Machine cũng có bánh xe bên dưới và tất nhiên sẽ trượt được trên mặt phẳng, chỉ có điều không được mượt cho lắm. Cũng giống như Light Machine, Aqua Machine ở phiên bản Super Mini Pla cũng bị lược bỏ tính năng bắn đạn, thay vào đó là các chi tiết tên lửa đã được sơn sẵn. Một ưu thế của Super Mini Pla Aqua Machine đó là đã loại bỏ các chốt khó của đế Chokin, nên bố cục toàn diện trông hài hòa hơn hẳn, màu sắc cũng tươi sáng hơn nhiều. Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua dạng hợp thể Light Robot. Đây là robot chiến đấu chính của Lightman được tạo ra bởi tiến sĩ Hoshi. Light Robot là robot Sentai đầu tiên sử dụng mecha có hình tượng là động vật. Cảm hứng về thiết kế của Light Robot một phần đến từ Mirai Robot Dantanius trong bộ anime cùng tên được phát hành vào năm 1979. Cả hai đều là robot được hợp thành từ 3 cỗ máy khác nhau, trong đó có một cỗ máy mang hình dáng sư tử tạo thành phần giáp ngực. Về cơ bản, cách hợp thể không thay đổi gì nhiều, chỉ thay đổi một ít, đó là chúng ta phải tháo phần Falcon Beam ra, rồi mới gắn Aqua Machine vào được. Phần váy phải tách ra, rồi mới gắn lại vào hông được. Form dáng chính là một điểm cộng lớn của Super Mini Pla Light Robot. Từng bộ phận, ngực, eo, hông được chia tỷ lệ khá chuẩn, tạo cảm giác cân đối hơn hẳn so với bản đế Chokin. Mặt của hợp thể được sơn sẵn và rất chi tiết. Phần giáp vai được thiết kế cao hơn, trông thật hơn và thuận tiện cho việc pose các tế tay. Chỉ có điều là không được mạ chrome như ở bản đế Chokin. Biểu tượng Lightman ở thắt lưng được in 3D thay vì 2D như trước. Chojuken ở bản Super Mini Pla không được mạ chrome, chỉ có một màu xám mà thôi. Lion Cannon được gắn lên Sky Machine thay vì gắn lên vai như ở bản đế Chokin. Super Mini Pla Light Robot có thể cử động khá linh hoạt. Đầu có thể xoay, tay có thể gập, hoặc đưa tay lên cao. Hông xoay được.
Chân cũng có thể dang ra và duỗi bàn chân rất dễ dàng. Đầu gối cũng có thể gập lại. Tuy nhiên, với thiết kế của Line Robo thì bàn chân không thể xoay trái hay phải được, chỉ có thể xoay mũi chân mà thôi. Do form dáng của Awa Machine đã được làm nhỏ lại, nên khi lắp ráp thành chân, phần đuôi của cỗ máy không thể giấu hoàn toàn được như đế Chokin. Các bát nắm tay ở giá đỡ khi nãy mình đã đề cập. Các nắm tay này giúp tạo sự cân bằng cho cánh tay của Line Robo, chưa kể còn tạo được tư thế cầm kiếm thật hơn. Nắm tay nhỏ chỉ để phục vụ cho chức năng lắp ráp mà thôi. Một điểm mà Super Mini Bla yếu hơn so với DX Chokin đó chính là cơ chế ép lò xo ở phần hông. Đối với DX Chokin, việc lắp ráp phần đùi khá dễ dàng. Chúng ta chỉ cần kéo ra và xoay rồi thả ra thì sẽ được phần đùi có hợp thể. Còn đối với Super Mini Bla lại có phần kỳ công hơn đôi chút. Ngoài việc tháo gắn bát, chúng ta còn phải dùng lực tay rất mạnh mới có thể ép sát phần đùi lại. Vốn dĩ các cỗ máy của Lyman đều là sự kết hợp giữa máy móc và động vật, nên ở phiên bản Super Mini Bla cũng không thay đổi form dáng nhiều, chủ yếu là tích hợp thêm khớp để tăng khả năng action. Điểm độc đáo ở phiên bản Super Mini Bla lần này nằm ở hai phần giáp vai và lan canon. Giáp vai có thể lắp ráp bằng với thân và lan canon cũng có thể gắn sâu giáp vai được như đế Chokin. Vì thế, chúng ta có thể lựa chọn giữ nguyên tạo hình của đế Chokin hoặc tạo hình trên phim một cách dễ dàng. Màu sắc cũng là một điểm cộng của Super Mini Bla Line Robo. Màu sắc của từng cỗ máy đồng đều với nhau chứ không bị lệch tông màu như đế Chokin. Chất lượng đề can đã được cải thiện hơn, chưa kể trong quá trình lắp ráp, chúng ta không phải chạm vào các chi tiết dán đề can quá nhiều. Chính vì vậy, đề can ít bị tróc hơn so với Super Mini Bla Daijujin. Cũng theo anh Enishi đã chia sẻ, với kích thước của Super Mini Bla thì rất khó để tái hiện lại cả cơ cấu lẫn cường độ. Riêng công đoạn lên bản vẽ cơ cấu mà họ sửa lại hết 3 lần. Và đó là tất cả những gì nhóm muốn giới thiệu với các bạn ở sản phẩm lần này. Kỳ tới, tiếp tục với dòng sản phẩm Super Mini Bla, chúng ta sẽ tìm hiểu về cỗ máy thứ hai xuất hiện trong Choujuu Sentai Lyman, đó chính là Lyboxer. Cỗ máy này được ra đời như thế nào? Cách lắp ráp ra sao? Những điểm khác biệt so với phiên bản DX là gì? Tất cả sẽ được giải đáp ở kỳ tới. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.